Thầy nói đó là ví dụ trong lúc mình nóng giận đó, tốt hết là mình không nên nói gì hết, và mình nhìn cái tâm của mình và mình có coi thử xem mình có cảm giác làm sao lúc đó để mình nhận biết. So we need practice, yeah? Practice so that it becomes a habit, to know what's happening in the body and to know what's happening in the mind. We will get there. Thì mình cần phải thực tập thường, rất là để mình có thể trở thành một cái thói quen để mình nhận biết được cái tâm và những cái cảm xúc của mình. Is anybody here able to know that they are breathing? Có ai nhận biết mình đang thở? Yes? Any of you done a practice, a breathing meditation practice? Có ai tập thiền phòng xẹp? So just in that way that we know our breathing practice, we can just check on how we are feeling. Thì cũng giống như thiền tập mà mình tập hơi thở, mình có thể biết được cũng như cái cảm xúc, những cái cảm giác của mình ra sao. So just generally, just checking how you feel in your heart. Giờ mình thử như là mình coi thử cái tâm với lại cái tim của mình nó làm sao. If you have a strong emotion, of course it's very easy to notice. Lúc mình có những cái cảm xúc mạnh thì cái tim của mình nó ra sao. Other times just check, that's enough. Còn những lúc khác thì cứ cũng như là doesn't matter if you find something or not, it's just the effort to turn our attention to ourselves for that moment. Nghĩa là không cần biết là mình có cảm giác làm sao, nhưng mà chỉ cần biết là mình nhìn vào tâm của mình để mình có biết được những cái lúc đó. When we are angry at home, do you know why we continue to be angry? Khi mình giận dữ ở nhà, mình có biết tại sao mình giận dữ ở nhà? When you get angry, how long does it last? Và thường là nó khoảng bao lâu nó xong? How long does it last? 5 minutes, 1 day, 1 hour. Một ngày, 1 tiếng, 1 tháng. There are people who hold their anger for all their life. They won't talk to somebody else because they are angry. Có người giận cả đời, tại mình không nói với người khác mà không nói với người kia là mình đang giận. Why does that anger last for so long? Tại sao mà nó giữ lâu như vậy? Some anger is very quick, right? Just a few minutes today. Some anger a couple of hours. Some takes a couple of days. Có nhiều cơn giận thì có thể chỉ trong một vài phút, hay là một vài tiếng, hay là một vài ngày. Anybody have any idea why anger lasts differently? Có ai biết tại sao mà nó khác biệt giữa những các cơn giận của mình hay không? Nếu mà các thiền sinh có ai muốn trả lời, cái việc giơ tay lên trả lời. Yes, it's judgmental. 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 Well, judgmental is what makes us angry, but what makes it last differently? We don't want to let go. We don't want to let go. What don't we want to let go of? What are we holding on to? Mình giữ lại cái gì mà mình? The pain? We want to hold on to our suffering. We don't want to forgive. We think the other person is wrong. It's wrong. So we're not going to forgive. Mình quyết luôn chịu hôn luôn mắc ma để rồi you said. Yes. And the vehicle, the means by which the mind holds on is by thinking about it. That's how we make it last. Mình giữ cái niềm tin của mình bằng cách mình nghĩ về cái đó, và mình giữ những cái đó, mình nuôi dưỡng cái đó nhiều hơn. If we keep thinking of the story again and again, we keep thinking we are right, we will keep staying angry.
Và nếu mình nghĩ là mình đúng thì mình cứ tiếp tục mình giận dữ cái đó với cái đó. If we could stop the mind from thinking, Nếu mình có thể dừng lại được cái suy nghĩ là mình đang just don't think those thoughts. Thì nếu mình không nghĩ về những cái đó, The feeling of anger will quiet down quite quickly. nghĩa là cái cảm giác mà giận dữ nó sẽ bớt xuống nhiều. Are you able to stop your mind from thinking? Mình có thể dừng cái suy nghĩ của mình lại. So it's all about practice. Là cần có cái thực tập trong đó. So where these unskillful thoughts are concerned, you know, if we do the work of being aware, we make our mind do work, which is awareness. Nếu mình dùng cái tâm của mình để mình làm cho nó có chánh niệm, để mà giảm những cái cơn giận dữ đó. So pay attention to the feeling. Thì mình cần phải cũng như là mình để ý tới cái tâm của mình, để ý cái cảm xúc của mình. So you replace thinking with being aware of feeling. Thì thay vì mình replace thinking with being aware of feeling. Nghĩa là thay vì mình suy nghĩ thì mình để ý, mình có chánh niệm với lại cái cảm xúc của mình. Then with practice it can be possible. Với cái thực hành đó thì tất cả những cái đó có thể trở thành cái hiện thực. So when we have a good habit like that, you know, he says, then we can make use of the habit to help us. Khi mình đã quen với cái thói quen đó thì nó sẽ giúp cho mình khá hơn. So if tomorrow you're angry and you hope to, you know, stop your thinking, watch your feeling and hope the anger goes away, it's not going to work because the mind doesn't have enough practice. Nếu ngày mai mình giận thì mình chưa chắc là mình có thể dằn được cái cơn giận của mình, tại vì mình không có đủ cái chánh niệm để mình làm giảm cái cơn giận dữ của mình. So for now we are just practicing. We are not hoping for success. We are practicing. Thì bây giờ mình chỉ nên thực tập thôi, còn nghĩa là đừng có mong muốn là mình sẽ giảm cái cơn giận dữ của mình dễ dàng. He says generally we are suffering a lot. We get emotional a lot, we have a lot of greed, then we have a lot of frustration, we have a lot of delusion, and yeah, so that leads to anxiety and worry. Yeah, thường đó, thì cái tham sân si của mình cao, thành ra những cái cảm xúc đó của mình thường là nó không có cái tư tưởng không chính đáng, những cái ý nghĩa không thiện, bất thiện nó sẽ lên thường hơn khi mà. And in the midst of that, sometimes we have jealousy and envy too. Và trong cái đó thì mình cũng có những cái ghen tức hoặc là những cái bực bội. So when the mind is filled with all these kinds of energy, the mind suffers, and we can replace that energy with the energy of awareness. We build a new habit of being aware. And that's a wholesome thing for the mind to do, so that the mind doesn't have time to do the other unskillful things. Và khi mình có cái tâm của mình nó đầy dẫy những cái tham sân si đó, thì thay vì mình làm gì mình ráng giữ có chánh niệm để mình biết được cái tâm của mình và để mình giúp cho cái tâm của mình nó có thể dễ dàng hơn trong với những cái suy nghĩ, những cái cảm giác của mình. So practice mindfulness, yeah? Whenever you remember to, just, you know, be aware of something in your body or your mind. Be aware you're touching, or the breath, or you're hearing, or seeing, or what you're feeling.
just be aware of something whenever you remember, and this will build the habit of being aware. Cái quan trọng là mình thực tập chánh niệm, mặc dù là mình chánh niệm trong cái thân của mình, hay trong cái tâm của mình, hay trong cái cảm xúc động của mình, cái thọ hoặc là cái hơi thở của mình, hay là cái thấy của mình, thì tất cả những cái đó nếu mà mình tập đều thì nó sẽ trở thành một cái thói quen, và cái thói quen nó giúp cho mình giảm được những cái tham sân si. Lý chuyện nhà là gì? Đi ác cao là đi ác cao là đi tha là rồi là ác sĩ là. When you practice a lot, awareness will become stronger. When the awareness is stronger, then when some difficulty comes up in your mind and you look at it, you will be relieved much more quickly. Mình càng thực tập nhiều thì lúc mà những cái khó khăn nó tới với trong đời sống của mình thì nó sẽ dễ dàng cho mình hơn trong lúc mà mình deal với những cái chuyện đó, nghĩa là mình đối diện với những cái trường hợp đó. Cái điều này có nên xây dựng do là làm như cũng là để đi thay sẽ đánh thay này sẽ gặp cứ luôn miệng là được rồi đấy. Nó cũng như là để đi này lấy lại nhà này lấy lại cả mũi bận là tôi được tập bom nữa. Lấy lại cái nhàဖြစ်bị sôi là có đối tượng. There's two ways that awareness helps the suffering to get less, the defilements to be less. Có hai cách để mình có chánh niệm để mà giúp cho những cái tư tưởng bất thiện nó giảm xuống. One is that because you're doing the work of awareness, the mind doesn't have has less time to think of the unskillful things, and when they come up also, you're trying to be aware, so you give less energy to the unskillful, so that relieves you of the suffering. Khi mình có chánh niệm thì mình có ít cái thời gian để mình đối diện với những cái tư tưởng bất thiện hơn. But that is temporary. Nhưng mà cái đó chỉ là tạm thời thôi. It only works when you're being aware. Chỉ khi nào mà mình có chánh niệm thì mình mới đỡ. The other one is that from being aware, you start noticing, you start learning about the things that you're observing. You know about this mind and body. You're observing this mind and body, you start to learn about its nature. And then you begin to understand how it works. Cách thứ hai là khi mà mình có chánh niệm thì mình có thể học hỏi thêm về cái thân, về cái tâm của mình, để mình biết cái cách tại sao cái đó nó không có phải, nó là một chuyện tự nhiên, hiện tượng tự nhiên, để mà mình có thể mình hiểu được cái đó, thì từ cái đó mình mới giảm được cái tham sân si. And when you understand, và khi mình hiểu cái đó rồi, then the suffering is taken away much more, a bit more permanently. Thì những cái đau khổ những cái chuyện mà mình nghĩ là đau khổ xảy ra trong mỗi ngày của mình, nó sẽ giảm bớt từ từ và một cách lâu dài, trực tiếp. The understanding makes you suffer less. Cái hiểu của mình nó sẽ giúp cho mình không có phải thích hoặc là ghét những cái chuyện mà xảy ra với mình. So that's why we need to practice, because we have a lot of opposite quality. Đó là lý do tại sao mà mình cần phải thực tập để mình không có những tư tưởng bất thiện xảy ra với mình. Cái trong này mà mới bắt là idea này, right view, biểu đạt đúng vậy chỉ là right view. So the first thing Sayadaw said is that we don't need to use too much energy, right? We just need to persevere. Keep trying to do this every day. Nghĩa là cái như nãy ngài nói đó là không có cần sử dụng nhiều năng lượng, mà mình chỉ cần phải tiếp tục đều đặn và kiên trì trong cái vấn đề mình thực tập. The second thing that's important is right view. Cái quan trọng thứ hai là có chánh niệm, chánh kiến, chánh kiến. And what is right view? Right view is remembering to view our mind and body as nature.
Cái quan trọng của chánh kiến là làm sao để mà thấy được những cái suy nghĩ của mình là một cái tình trạng tự nhiên. Ở đâu này rồi wrong view rồi thì nó bỏ wrong view rồi mà thì yếuဖြစ်sinh, sinhဖြစ်sinh của bằng ngã lúc gì cả, có người ta toàn này như vậy, mà có cái gì áp dụng chi là. So to understand right view, it helps to know what wrong view is. Để có hiểu chánh kiến mình phải biết cái gì là tà kiến. In wrong view, we look at this mind and we think this is my mind. Trong cái tà kiến đó, thì mình thấy cái tâm của mình là cái này của tôi. We look at this body and we think it's my body. Cái thân này là của tôi. But this mind and body is actually a process. Nhưng cái thân tâm này nó chỉ là một cái tiến trình. Yeah. A process of cause and effect. Của nhân và quả. Ngã lúc dù lại, có cái gì áp dụng chi mà đó là khi nào But when we have the wrong view, we think of it as my mind. We identify. So, for example, if you think I am angry or I am right, you get more angry. Khi mà cái tà kiến lúc mà mình giận dữ thì nó nghĩ cái này là mình xảy ra, mình giận dữ, thành ra nó lại làm cho mình cái cơn giận của mình nó càng tăng lên. So the wrong view increases the unwholesome energies of the mind. Thì khi cơn giận tăng lên, tại vì cái tà kiến của mình nó lại làm cho cơn giận dữ nó càng tăng thêm. And so because when we think of what is happening as me or mine, it makes our defilements, the unwholesome tendencies grow, like our pride or anger or greed, because it makes it grow. That's why we call it wrong view. Khi mà tà kiến nó xảy ra đó, thì phần lớn những cái chuyện mình hay là những cái chuyện mình xảy ra là có liên quan tới cái mình, cái ta và cái tôi của tôi. Thành ra từ đó mà nó lại làm cho tăng trưởng hơn những cái cơn giận dữ. Cái nói cái này rồi xây của chị đây này mà biết mà tên, có xây của chị đây mà có cái xây mà có cái xây của vùng nhà này, mà có cái xây của nga hàng dùng mình depression cái đó, em thắt đi rồi mà có cái xây thắt đi đó. And particularly when we watch our mind, because our mind is full of good and bad, but sometimes it can be more bad than good. Khi mình coi cái tâm của mình á, thì tâm mình có hai thứ, nghĩa là thiện và bất thiện, mà phần lớn với mọi người đều là bất thiện nhiều hơn là thiện. And then if we think this is my mind, we get depressed. Và khi mình nghĩ tới cái đó là cái tư tưởng của riêng mình á, thì là mình càng bị trầm cảm. We feel upset that my mind should be like this. Mình muốn cái cái suy nghĩ của mình nó phải tốt hơn. Because we generally think that we are good. Tại vì thường là mỗi người đều nghĩ là mình là một con người tốt. But when you look at your own mind, it's quite shocking. Nhưng mà khi mình nhìn lại tâm của mình thì có nhiều cái mình cần phải nghĩ lại. The more we pay attention to the mind, the more we see how the mind truly is. Khi mình càng để ý nhiều về cái tâm của mình thì mình càng cảm thấy có những cái mà mình cần. Mình càng biết được cái tâm của mình nhiều hơn. So we should see that this body and mind, their nature, the body is made up of 4 elements, and everybody experiences the same elements. So it's universal. The properties of the body are universal. And it's same with the properties of the mind. Anger is a quality that every mind can experience. Sadness, happiness, all these are qualities that every mind experiences. So those qualities of mind, not my mind, those qualities of mind are universal. That's why you don't think of it as yours. That quality has its own nature. Khi mình hiểu là cái thân và cái tâm này là được tạo nên bởi đất nước gió lửa,
thì cái đất nước gió lửa là cái vật thể của thiên nhiên. Thành ra khi mà mình cái thiên nhiên nó như vậy đó thì mỗi người đều được tạo bởi cái đất nước gió lửa này. Thành ra nếu mà mình nghĩ cái đó là hiện tượng tự nhiên đó, thì nó sẽ giảm bớt được những cái giận dữ, những cái phiền muộn của mình. Đi tờ báo vào đây là lúc bự lâu rồi, lúc bài phiền rồi, bự phiền rồi, bài trong phiền rồi, lúc của linh là, em mà ít là xem chuyện, xong chưa? Thì cái thân tâm nó cũng vậy, nghĩa là cái tâm đó, thì nó nếu mà một khi mình hiểu được cái tâm như vậy đó thì mình sẽ bớt được cái phiền não trong người. So if we are aware of ourselves all the time, we will start to we will start to understand the nature of these things. Like when there is anger, how does anger work? It makes us think certain things. It makes us feel certain things. So we will understand the nature of anger and or greed or whatever comes up. Just by being aware, you will start to, with time, you will start to understand these natures. Nếu mình có chánh niệm đó, mình biết cái đó là một hiện tượng tự nhiên đó, thì những cái cơn giận dữ hoặc là những cái tham muốn của con người từ từ nó sẽ giảm đi. Nếu mà mình có chánh niệm thì từ từ mình sẽ biết được cái có sự hiểu biết qua cái chánh niệm đó để mà nó giúp cho mình giảm được những cái giận dữ hoặc là những cái tham muốn của con người. Review mà vào đây này. Đó là bản chất tự nhiên của tâm. Review mà vào đây này, như vậy là ác đồ nhỉ? Thì cái nếu mà nói thêm về cái chánh niệm á, là cái đó là mình biết, thứ nhất là mình để ý, với thứ hai là mình phải hay biết được cái chuyện đó. So without right view, practicing vipassana is difficult. Nếu mà mình không có cái chánh kiến thì mình không có thể tập được cái thiền quán. Anh dù sao gì đấy về experience mà bị tập vào rồi nó luôn về chỉ mà rồi scientist rồi rất là nào vậy mà có mấy số vị trí nó tốt vị trí nó quá bằng mà nào lại mà. So this view, this right view is very important because it helps us to view what is happening sort of like a scientist. It's like to understand the nature of what is happening. If you don't think it's you, if you don't identify with it, then you can look at it and say, oh, what is anger like? What is greed like? What is it like when I go shopping? What is the mind like when it's driving, when there's a traffic jam? You can understand these things. Khi mà mình cảm thấy cái chánh kiến của mình đó, nếu mình có chánh kiến đó, thì cũng giống như một người khoa học gia mà coi cái chuyện tự nhiên, cái hiện tượng tự nhiên, thì từ cái đó mà không có cái mình á, không có cái ta trong cái chuyện đó, thì mình có mấy cái thể hỏi được cái câu hỏi là cái cơn giận dữ là cái gì? Cái này không phải là cơn giận dữ của mình, mà cái cơn giận dữ nó giống như thế nào? Hoặc là mình có thể nói là cái tham trong lúc mà mình đi mua sắm chuyện này nọ, hay là lúc mà mình lái xe đó, mình có thể hỏi những cái câu hỏi một cách khách quan mà nó giúp cho mình thấy được cái vấn đề một cách tự nhiên hơn. Là thí dụ như mình ôm cái đó là ta, tôi, thì cái đó nó lại càng khó, như là cái đó là tà kiến, không có đúng. Sau là cái bạn là nhiều lúc là một vũ cái bảo vào cái chuyện này sẽ bị giống như là bảo vào xây cái bảo vào cái chuyện này là cái tất cả mình nhận được sai đấy là được. So remember, vipassana is not a practice where you're trying to make the mind good or make the mind quiet or peaceful. It is about observing what is happening as it is, like a scientist, so that you can understand its nature, its true nature. Cái thiền quán đó là không phải là để mình tập cho cái mind, cái tâm của mình nó tốt, hoặc là nó tĩnh lại, hoặc là nó yên lặng lại.
it's not about making the mind peaceful. It's about observing what is happening as it is. Mình phải biết được cái chuyện mình đang quán xét nó là sao, nó là cái gì. Giống như một cái khoa học gia nhìn vô, như là khoa học gia nhìn vào cái vấn đề để mình hiểu biết được cái tự nhiên, quá trình tự nhiên của cái chuyện đó. So having heard what Sayadaw has said, it helps us to think in the right way so that it is easier to be aware of this mind and body. Thì như các thiền sư nghe thiền sư nói về cái cách đó, nó giúp cho mình hiểu biết về cái tâm, cái chánh niệm của mình rõ ràng. So you're not trying to stop anything, you're not trying to start anything, you just want to know what is happening. Thay vì mình muốn tạo lên một cái gì hay là mình chặn là cái gì xảy ra trong tư tưởng của mình, cái quan trọng là mình biết là chuyện gì nó đang xảy ra. So for example, if you find that you're feeling very agitated, you're not being aware so that you will stop being agitated. You're just knowing this is agitation, this is what agitation is like. Thì thí dụ như mình đang bị tâm mình bị bực bội hay phấn chấn đó, thì mình không có phải mình cố gắng để mình dừng, mình đè nén cái đó lại, mà mình phải làm sao để mà cho mình hiểu biết được cái tại sao cái tâm của mình nó đang bị bực bội. Tâm là lúc nào mà mình nhìn vào đâu để nhìn là lúc gì ta thao cầm con chạy là sốc cả liền, mình nhìn lúc gì nó to này, nắm khảo, ít bận là rồi xíu này nó mà lúc nào mà lúc đấy Generally, in our lives, this is what we always do, right? When we're not feeling peaceful, we try to find a way to become peaceful. When we are not peaceful, we don't like it. We don't want to be that way, right? But in Vipassana practice, we are not trying to be peaceful or not agitated. We are just we're just there to witness what is happening, just knowing, just practicing awareness. That's all we're doing. And because that's all we're doing, just recognizing what's happening, that's why we don't need to use a lot of energy to be aware. Bình thường đó, thì khi mà tâm của mình nó không có bình lặng yên, hay là mình không có được cảm lại, nghĩa là không có bình thản đó, thì mình kiếm cách làm sao để cho mình được như vậy. Nhưng mà không, trong cái thiền tập đó, không phải là như vậy. Trong cái thiền tập là mình phải nhận thức được cái chuyện gì đang xảy ra trong tâm của mình, và từ cái nhận biết được cái đó, nó giúp cho mình hiểu rõ về vấn đề hơn và mình có thể được bình thản hơn, thay vì mình kiếm cách để mình chặn lại hoặc là mình đè nén nó. So all these ideas that Sayadaw has given us will make it easier for us to meditate. Thiền sư nói về những cái chuyện này để cho mình hiểu biết nhiều hơn và mình có thể thiền tập được dễ hơn. You may have heard, ideas in Buddhism like accept what's happening or just let it go. Okay? But it's not always easy to just do that. When we want something a lot, it's difficult to let it go. When we are very angry, it's difficult to accept that this is what's happening. Khi thiền sinh có thể nghe là mình giống như là mình nghe các vị nói là có thể là accept, nghĩa là cũng như mình chấp nhận được những cái chuyện đó, hoặc là mình buông bỏ những chuyện gì xảy ra. Nhưng mà trong thực tế thì nó rất là khó khăn khi mà mình cần làm cái chuyện đó. And all this accepting and letting go, it happens when the mind has more understanding. Những cái chuyện này có thể xảy ra khi mà mình
những cái chuyện chấp nhận hoặc là những chuyện nào bỏ qua đó, xả bỏ đó, thì nó chỉ có thể thực hiện được khi mà mình biết cái quán tâm của mình nó tăng trưởng hơn. So if we want to have less unwholesome nếu mình muốn bớt tà kiến in the mind, then we have to practice more awareness. Trong tâm thì mình phải tập để mình hiểu biết được cái tâm của mình nhiều hơn. More meditation. Như là cần thiền tập nhiều hơn. Sayadaw thinks with this much you will all be able to meditate more. Yes? Với những cái thiền sư mình có thể tập được nhiều hơn. Does anyone have any questions? Nếu mà có câu hỏi gì thì But Sayadaw wants only questions on actual meditation practice. Những câu hỏi chỉ nên trong cái thiền tập. Not questions on Buddhist theory. Sayadaw, can you give us 5 minutes of actual practice of what you just learned? Actual practice for practical Logiva. Okay, sure. Bây giờ mình thử tập 5 phút trong cái quán tâm nha. Sit comfortably. Sit comfortably. Tự nhiên, không cần phải. Don't sit in any way that makes you tired or tight or tense. Đừng làm gì để cho mình cảm thấy bực bội hoặc là. Don't sit in full lotus. Đừng ngồi theo cái hình hoa sen. It's very big. So be comfortable. Mà làm sao thật cảm thấy thoải mái. And relax the body. Cái thân cũng như là nó thoải mái. Relax the mind. Để cho tâm thoải mái. Nhắm mắt hay mở mắt không thành vấn đề. And if you just know that you are breathing, you don't have to pay attention to anything, just know that you are breathing. Chỉ cần biết là mình đang hít thở. Hít vô, thở ra. Biết là mình đang hít vô, biết mình đang thở ra. Just breathe normally. Chỉ thở bình thường thôi, không có cần. Don't put effort into the breathing. Đừng có bỏ năng lượng nhiều vào trong cái chuyện thở. What is the normal breath like? Thở bình thường thì nó làm sao? Just keep knowing the breathing. Chỉ cần có trách nhiệm trong cái hơi thở. Sometimes you might hear something. Mình có thể nghe thấy một cái gì, tiếng động gì. Just recognize that. Chỉ cần nhận thức, nhận biết cái chuyện đó. Acknowledge it. Nhận biết cái đó. The sound is not disturbing you. It's something that you can know. Tiếng động không làm phiền bạn, và chỉ cần biết là đó là tiếng động. Something that the mind is aware of. It helps the awareness. Tâm mình giúp cho tâm mình được cái biết, hiểu biết được. Sound is also nature. Tiếng động cũng là, âm thanh cũng là tự nhiên. Sound is never a problem. Tiếng động không phải là vấn đề.
If the mind is thinking, just recognize the mind is thinking. Nếu tâm suy nghĩ, biết tâm đang suy nghĩ. But just recognize, there's no need to give it much more attention than that. Chỉ cần biết thôi chứ không có cần tìm hiểu thêm. And just come back to the breathing, return to the breathing. Trở lại hơi thở của mình. Thinking is not a problem. Suy nghĩ không phải là vấn đề. Thinking is the mind. Suy nghĩ là một cách thành thức của tâm. Thinking is the nature of the mind. Cách tự nhiên của tâm, bản chất của tâm. The mind's nature is to think. Bản chất của tâm là suy nghĩ. So we don't have to stop the thoughts. Mình không cần phải dừng cái suy nghĩ của mình lại. But we do need to recognize there is thinking. Mình cần biết là có cái suy nghĩ trong tâm. What is the in-breath like? Cái hơi thở vô thì nó ra sao? What is the out-breath like? Hơi thở ra như thế nào? What feeling do you know? Cảm xúc thế nào? What is the difference between the in-breath and the out-breath? Cái khác biệt giữa hơi thở vô và hơi thở ra nó như thế nào? Good. 5 minutes is up. How do you feel now? Thiền sinh cảm thấy thế nào? Do you feel a difference between before you sat and before you did this little exercise and now after? Thiền sinh có cảm thấy khác biệt giữa bây giờ và lúc trước khi mình ngồi thiền? Do you feel more settled?
cảm thấy bình lặng chứ. Right? Chặt chặt đi chịu thấy nên tháo lái sau này cả đi chịu rồi ra thi đánh thì to rồi ra. So we can do this, recognizing ourselves, whether you sit like this or when you're walking or just in the toilet, just or randomly. Mình có thể biết việc cái này trong lúc mình ngồi hoặc là mình đi hay là ở trong phòng tập. You can do really simple things like when you're walking, just knowing the touching sensation, just one thing. Chỉ cần đơn giản là biết được cái chánh niệm ở trong tất cả những cái cảnh thọ. Trước khi có câu hỏi, cái xe Nissan màu xám hay là màu silver 4 cửa số VPH 6773, please move your car. Bây giờ nếu mà các ai mà có the silver Nissan or the grey Nissan, please move your car. VPH 6773. Okay. Bây giờ nếu thiền sinh có câu hỏi xin giơ tay lên. So the question I have is sometimes when I do the sitting meditation in particular, and if I close my eyes, I tend to fall asleep more easily. And so if we are to, how is clarity? How do we need? So I think that there is a certain amount of clarity that we need to have in order to have to be mindful. And if we falling asleep or feeling drowsy, should I do something about it to regain that clarity? Because if we don't have that clarity, it would be, I'm thinking it would be hard to see what's going on. Should I stand up and maybe walk a little bit, or maybe just kind of not sitting still? How important is having that clarity? Thank you. Thiền sinh thường ngồi thì có cảm giác buồn ngủ. I think it's. Can you speak Vietnamese? Thế là thiền sinh hỏi là ngài thiền sư là cách nào để mà làm cho nó có thể thấy rõ ràng hơn, cần phải đứng nhẹ để mà đi hay không? Trong lúc đang bị hôn trầm. Anh mà đi vào bên má này, lúc đi nhà, Messi pay đi, nói như thế chỉ mà Messi pay đấy, Messi pay này chỉ mà sinh cả đua, idea má là nói như mà thiền rồi đua, anh ngay cả, Messi pay mình ăn thô về số lấy giá này, Messi pay là đi cả một tí này là đi cả, nào được đua, mấy túi rồi vậy, mấy con đi mấy cái ăn thô mình cũng nuôi cha, sinh cả bao lâu này đấy, bao nhiêu này đấy. Anh là tôi này, có ăn thôi cả, bộ ăn cao cả này mà, sẽ cả nấu ra là